thế giới tự nhiên muôn hình vạn trạng, hàng ngàn loài hoa, hàng vạn cây cỏ và hàng trăm ngàn loài động vật. Nếu bạn là người yêu thiên nhiên, là người yêu cây cỏ hoa lá, thì chắc hẳn biết rằng mỗi loài đều có vẻ đẹp và ý nghĩa riêng của nó. Hôm nay, kênh Yến Thuận Cute sẽ giới thiệu đến với các bạn trong một hoa thơm cỏ lạ, một loài hoa phong lan có tên gọi lan hải yến. Vậy bạn có biết tới lan hải yến? Loài hoa lan đặc biệt này có nguồn gốc từ đâu? Chăm sóc như thế nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong video này nhé. Mang dáng vẻ đài cát và kiêu sa, những giò lan hải yến luôn tạo cho người ngắm nhìn cảm giác ấn tượng và rung động ngay từ đầu. Tuy là loài lan có cả hương thơm lẫn sắc đẹp, nhưng lan hải yến được xếp vào dạng đỏng đảnh khó trồng nhất hiện nay. Trong số những loài lan đẹp và nổi tiếng hiện nay, nhiều người sẽ nghĩ đến lan hải yến, một loài lan không chỉ có cả hương và sắc, mà xung quanh chúng còn có khá nhiều câu chuyện khá thú vị. Đặc điểm của lan hải yến. Lan hải yến được gọi với nhiều tên gọi khác như lan hải âu, lan ngọc bích. Loài lan này xuất hiện ở một số nước Đông Nam Á. Loài lan này có tên tiếng Anh là Coelacanth, có nghĩa là bầu trời xanh. Tên gọi hải yến được đặt do cánh hoa của loài lan này giống như chim yến đang bay lượn ngoài biển. Lan hải yến có hình dáng bề ngoài khá giống như lan ngọc điệp, tuy nhiên thân lá của chúng nhỏ hơn và có màu xanh mướt, xếp theo rãnh và ở giữa cong cong rủ xuống với hai thì không đều nhau. Hoa có phát hoa đứng thẳng, màu trắng và có màu xanh lam ở phần môi, cùng hương thơm nồng nàn quyến rũ. Tuy đẹp là vậy, nhưng lan hải yến được nhận xét là khá đỏng đảnh và khó tính. Việc trồng loại lan này cũng khá cầu kỳ, chứ không như loại lan dễ tính khác. Yêu cầu về điều kiện sinh thái. Về ánh sáng, lan hải yến có yêu cầu về ánh sáng khá cao, ánh sáng trung bình từ 2.000 đến 4.000. Những cây có điều kiện trồng thiếu ánh sáng thường còi cọc và hoa nở ít hơn cây khác đón nhận nhiều ánh sáng. Về nhiệt độ, lan hải yến ưa thích nhiệt độ ấm áp, mùa hè và mùa cây phát triển mạnh mẽ. Đến mùa đông cần khí ẩm cho cây. Về độ ẩm, với độ ẩm khoảng 50% hoặc cao hơn là đủ để có thể trồng loại lan này. Lan hải yến có thể chịu được độ ẩm thấp hơn một chút trong những tháng mùa đông. Yêu cầu về nước. Nước rất là cần thiết cho lan hải yến phát triển, nhất là vào giai đoạn ban đầu. Nên sử dụng nước máy sạch hạt nước chưa có độ pH vào khoảng 2.5 là hợp lý nhất cho cây. Tuy cây cần nước, nhưng cũng không nên tưới quá nhiều và đẫm, sẽ làm cây bị thối rễ và phát sinh nấm bệnh hại cây. Chọn
nào cũng được, nhưng tốt nhất phải là lúc lan ra nụ. Bạn chỉ cần vặt nụ đi và tiến hành ghép. Chuẩn bị giá thể trồng. Giá thể trồng lan hải yến có thể là gỗ lũa, chậu đất nung đều được. Trước khi trồng cần ngâm qua nước vôi 1 tiếng để cho sạch, rồi mới đem lan vào ghép. Giá thể ghép lan có thể là sơ dừa, trấu hay mùn cưa đều được. Sau khi ghép vào, bạn tiến hành ghép cây vào giá thể rồi treo sao cho hai đầu có hướng về phía đông và phía tây là được. Việc bón phân cho cây lan hải yến. Để cây được phát triển xanh tốt thì cần bón thêm phân bón cho cây. Định kỳ thời gian sinh trưởng cứ 10 ngày bạn có thể tiến hành hòa hỗn hợp 1 lít nước với 1 gam phân. Chúc các bạn chăm sóc cây được tốt, có nhiều niềm vui trong cuộc sống từ điều nhỏ nhặt nhất. Kênh Viễn Thần Cute xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh của mình nhé. Chúc các bạn vui vẻ.